vì sáng đến trường là một chuỗi những tháng ngày học thương. Giờ mà vào lớp xác định là thương vong. Nam, em cho cô biết tình hình hôm nay rằng ai đi muộn, viết lên đây. Em lúc sáng sớm đã gọi điện cho Nam để xin đi muộn vì việc gia đình. Đây là lần thứ N cậu xin tôi đến muộn. Học hành kiểu gì đấy, bước lên đây ngày mai có phụ huynh lên trên này gặp tôi để nói chuyện, không thể tiếp diễn như vậy. Chết mẹ mày chưa khai tội muộn, thức đêm thăm du xong nếu dậy được, rồi mai sau mày làm gì cho đất nước. À không cho sơn tèo nữa bố nện mày, mời phụ huynh đến gặp tôi 9 giờ sáng mai. Em xin lỗi cô, tha cho em lần này thôi. Mời phụ huynh đến, bọn kia im để bố xin gì. Trong cái lớp này vừa đập thằng em tao làm nó vỡ đầu. Bước ra đây tao không đánh nó mà là bạn tao đánh bạn tao đang ngồi ở kia kia. Sao làm sao chúng mày muốn đánh tao à? Mày ngon thì cứ lao vào. Một mình tao chấp hết thế. Căng chúng nó đánh nhau to rồi, chạy nhanh đi mách cô thôi. Thôi tao té trước đây mày. Các em dừng tay hay dừng lại ngay, biết đây là đâu không? Sao lại đánh nhau thế này? Ôi rồi ôi, bạn Việt Anh mời nói chưa? Dạ thưa cô, bạn ấy đánh em. Mày nói láo, tự nhiên lao đánh tao. Em thưa cô, nó nói tiêu vô cùng luôn. Mời hai anh đi theo tôi gặp giám hiệu. Ngu người vẫn như mọi khi, tôi lại xuống đây ngồi uống nước. Chè nước chưa được sôi nhưng mà thôi cứ uống vì đang khát nước. Uống không tao rồi một ly, uống nhanh lên không nó nguội. Trường cũng như nhà mà là nhà thì xóa đi, ngại ngùng cái gì. Cháu Nguyễn Việt Anh cháu đứng dậy ngay, cháu cho thầy biết sao cháu lại đánh bạn của cháu. Nói dối thầy cô đã nhân nhượng. Ngày mai cậu đừng đến lớp nữa vì chúng tôi không chấp nhận cái thứ hung hãn động tí là lại đánh bạn. Cháu chưa đánh bạn mà bạn đã kêu. Thầy thử hỏi lớp cháu xem nó đã làm gì. Cháu chả làm gì, thầy cần xác minh cái gì cậu nhìn mặt nó đi. Têu cả mồm lên thế kia, cậu nghĩ tôi mù hay nghĩ tôi già mà đinh quá mặt. Cậu viết nốt cái bản thuyết trình này rồi mang qua phòng cho tôi. Ngày mai mời phụ huynh đến giải quyết. Cậu thôi đi, cậu không chịu lo học hành gì cả. Suốt ngày cậu chỉ có lo quậy phá thôi. Tớ không muốn chơi với cậu nữa. Cháu xin nhận lỗi là của cháu. Cháu đánh bạn ấy, cháu xin thầy đừng bắt cháu rời xa lớp.
Cảm ơn Obsidian đã đồng hành cùng chúng tôi. Mỗi sáng đến trường là một chuỗi những tháng ngày đau thương, giờ mà vào lớp xác định là thương vong. Nam, em cho cô biết tình hình hôm nay rằng ai đi muộn, viết lên đây. Em lúc sáng sớm đã gọi điện cho Nam để xin đi muộn vì việc gia đình